Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về điều gì liên quan đến ISO 9001 nhỉ, Lulu? Hãy nói về 7 nguyên tắc của ISO 9001 đi. Hình như mình đã làm một video nói về điều đó rồi nhỉ? Đúng là có video đó rồi, nhưng chỉ là tổng quan và tóm tắt thôi. Chứ bây giờ tôi muốn hiểu rõ hơn xem về các nguyên tắc này sẽ áp dụng như thế nào vào trong công việc này, hệ thống của công ty. Như thế có được không Lala? Được chứ? Nếu để nói về tất cả các nguyên tắc thì sẽ khá là dài đấy. Tích tiểu thành đại, Hà Nội không vội được đâu. Lần lượt các nguyên tắc là được. Ok, vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về nguyên tắc đầu tiên trong 7 nguyên tắc Principle này nhé. Đó là nguyên tắc hướng vào khách hàng à? Đúng rồi, hướng vào khách hàng, Customer Focus. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Nguyên tắc hướng vào khách hàng là nguyên tắc đầu tiên trong 7 nguyên tắc của ISO về chất lượng. Tức là vị trí vai trò của nó rất là quan trọng, không thể thay thế được. Nguyên tắc này trong phiên bản chính thức tiếng Anh của ISO ghi là Customer Focus. Hình như focus là tập trung thì phải, đáng nhẽ phải là tập trung vào khách hàng thì đúng hơn đúng không ạ? Ý kiến của Lulu chuẩn đấy. Focus nghĩa là tập trung, trọng tâm, trọng điểm, tiêu điểm. Cho nên ấy, phải dịch ra là tập trung vào khách hàng hoặc là chú trọng vào khách hàng thì đúng nghĩa hơn. Có một cái vấn đề này là vấn đề dịch thuật thôi, làm sao cho sát nghĩa nhất, hiểu đúng ý đồ của ISO là được. Bật mí là ở công ty mình thì dùng từ tập trung vào khách hàng nhé. Tại sao lại có nguyên tắc này nhỉ? Nó sinh ra ở đâu thế? Thực ra Customer Focus là một trong những chiến lược trong ngành marketing, sale, bán hàng trên toàn thế giới. Customer Focus là những cái chiến lược kinh doanh phát triển của rất nhiều công ty và tổ chức ở một số nơi. Thế tại sao lại lấy cái chiến lược này, tôn chỉ này của hai cái bộ phận nhỏ sale và marketing ấy lại là cái nguyên tắc của cả hệ thống chất lượng nhỉ? Mà hai cái bộ phận phòng nhỏ sale marketing này thì liên quan gì đến hệ thống chất lượng nhỉ? Sao lại không liên quan? Hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001 phiên bản 2015 ấy là áp dụng tiếp cận theo quá trình, bao trùm lên toàn bộ tổ chức. Do đó, các quá trình quan trọng hoặc hỗ trợ đều được phải xác lập và quản lý. Mà phòng sale với phòng marketing ấy, hay là bán hàng với tiếp thị ấy, là một trong những quá trình quan trọng của công ty. Không có họ thì lấy đâu ra khách hàng cho bạn. Do vậy, sale và marketing cũng nằm trong hệ thống quản lý chất lượng nhé. Bạn thầy có nhớ về cái kiến thức liên quan đến tiếp cận theo quá trình Process Approach không? Có chứ, nhớ mang má. Nếu chưa rõ thì hãy tham khảo video trước đây của mình đã để link ở phần mô tả ấy. Trở lại với tiếp cận theo quá trình vừa nãy, phòng sale và phòng marketing sẽ thuộc hệ thống quản lý chất lượng. Nhưng nếu trước đây cái concept cũ ấy, trong công ty và tổ chức chỉ có một mình phòng sale này, phòng marketing hướng vào khách hàng, cố gắng làm hài lòng khách hàng, thì đến bây giờ thì nó lại không hiệu quả nữa. Chỉ một mình phòng sale và marketing này sẽ không phù hợp với điều kiện bối cảnh hiện đại bây giờ. Phòng sale này, marketing có hứa hẹn bằng trời bằng biển rằng sản phẩm rất tốt, tốt thế này, tốt thế kia ấy. Nhưng nếu ông kỹ sư kỹ thuật ấy mà thiết kế sai, thiết kế lỗi ấy, thì sao? Thì khách hàng buồn. Nếu ông sản xuất ấy mà tạo ra các sản phẩm lỗi nhiều, chi phí đội lên thì sao? Khách hàng sẽ chán. Nếu ông logistics giao hàng muộn này, không đúng thời điểm, không đúng hạn thì sao? Khách hàng giận, có khi khách hàng phạt thêm ấy. Đấy, nói tóm lại chúng ta là một hệ thống sâu chuỗi tương tác với nhau bằng các quá trình liên tiếp. Tất cả sẽ cùng phải hướng về khách hàng thì mới thỏa mãn và tăng sự hài lòng khách hàng được. Chứ có một ông lệch sóng ngược hướng tất cả mọi người thì mọi công sức của tất cả mọi người chỉ có tiêu tan. Đấy chính là lý do tại sao ISO đặt cái nguyên tắc hướng vào khách hàng dành cho toàn bộ hệ thống quản lý chất lượng, toàn bộ công ty, chứ không chỉ riêng còn là phòng sale là phòng marketing nhỏ nữa. Ok, tôi hiểu rồi. Cái nội dung hướng vào khách hàng Customer Focus này là gì? Đó là trọng tâm chính của hệ thống quản lý chất lượng là đáp ứng các yêu cầu của khách hàng và phấn đấu vượt xa hơn mong đợi của khách hàng. Đấy, giống như tôi nói ở ví dụ trên ấy, cả hệ thống cùng hướng về trọng tâm về đáp ứng được yêu cầu của khách hàng.
ít nhất là như vậy đã. Còn sau đó nếu vượt qua cái mong đợi của khách hàng ấy, thì còn tuyệt vời hơn nữa. Thế nếu cả tổ chức áp dụng tốt cái nguyên tắc này, tất cả hệ thống đều hướng về khách hàng, thì sẽ có những lợi ích gì? Đầu tiên ISO khẳng định luôn tổ chức sẽ thành công bền vững. Tổ chức sẽ thành công bền vững khi nào? Khi mà thu hút được và giữ được các lòng tin của khách hàng và các bên quan tâm. Hãy xem một ví dụ rất là điển hình, đó là Apple. Khi họ đã thu hút được khách hàng như thế nào? Có hàng triệu người là fan của táo cắn dở này. Kể cả những người đang dùng Android như mình khi nhìn thấy chiếc điện thoại iPhone cũng có cảm giác rất là cuốn hút và khác biệt nào đó. Đây chính là những cách mà Apple xây dựng sự thành công bền vững của mình. Câu chuyện về chất lượng sản phẩm của Apple mình có thể chia sẻ với các bạn sau. Nhưng điều mình muốn nhấn mạnh ở đây là việc thu hút và giữ được lòng tin khách hàng và bên quan tâm bằng việc hướng vào khách hàng có tác dụng lớn như thế nào, mọi người có thể thấy được. Ngoài ra, Customer Focus cũng đem lại cho công ty tổ chức các lợi ích sau đây. Đó là tăng giá trị kinh doanh của khách hàng này, nâng cao sự thỏa mãn này, sự gắn bó trung thành của khách hàng này, tăng cường kinh doanh lặp lại. Tăng cường kinh doanh lặp lại á? Đây là bản dịch của ISO sang tiếng Việt đấy mà. Ở đây trong kinh doanh bán hàng thì người ta gọi là upsell đấy. Khách hàng mua hàng một lần rồi, họ sẽ mua lại tiếp bạn lần nữa. Có khi mua thêm nhiều các mặt hàng khác trong ngành gọi thêm nữa, đó là cross sell ấy. Nói chung là bạn sẽ gia tăng đơn hàng từ những khách hàng cũ vì họ đã trung thành với bạn rồi mà. Thêm nữa, mở rộng thêm cơ sở phân khúc khách hàng này, tăng cường lợi nhuận vào thị trường này. Ôi, nghe ông nói mà thấy nguyên tắc này có tác dụng lớn thật. Thảo nào ISO phải để nó lên làm nguyên tắc đầu tiên. Nhưng mà tác dụng lớn thì tôi biết rồi. Còn cái cách làm này, áp dụng nguyên tắc này vào hệ thống quản lý chất lượng của công ty thì làm sao? Cái này thì do là nguyên tắc của chất lượng thôi, không phải là yêu cầu bắt buộc của ISO 9001, nên đáp án sẽ là tùy thuộc vào tổ chức áp dụng sao cho phù hợp là được. Ấy da, nói thế thì tôi với mọi người biết làm thế nào? Trả lời như vậy thì tôi hỏi ông làm gì? Nếu vậy thì tôi sẽ kể trường hợp của công ty tôi áp dụng nguyên tắc hướng vào khách hàng này sẽ như thế nào nhé. Sau đấy ông có thể học theo. Ok. Đối với kinh nghiệm của tôi rút ra trong quá trình triển khai hệ thống chất lượng ở công ty để tăng cường và thỏa mãn nguyên tắc hướng vào khách hàng Customer Focus này, ta nên nhìn lại cái định nghĩa ISO khẳng định. Đó là trọng tâm chính của hệ thống quản lý chất lượng là đáp ứng các yêu cầu khách hàng và vượt hơn mong đợi của khách hàng. Vậy cứ xác định được yêu cầu khách hàng là gì mà tập trung vào. Đầu tiên là xác định này, sau đó là tập trung vào tìm đối sách đáp ứng này, rồi nâng cao, có khi vượt được mong đợi khách hàng thì quá là tuyệt vời. Cụ thể hơn được không? Tôi sẽ trả lời kết hợp với các điều khoản ISO 9001 luôn nhá. Cụ thể này như thế này. Công ty tôi sẽ xác định và nhận diện khách hàng trực tiếp hoặc gián tiếp mang lại các giá trị cho tổ chức, tương ứng với điều khoản 4.2 của ISO 9001. Sau đó phải hiểu được các nhu cầu và mong đợi của các khách hàng này, vẫn là ở trong điều khoản 4.2 này. Nhưng nhớ là sau đấy tiếp tục là phân chia các nhu cầu và mong đợi yêu cầu này. Đối với tổ chức thì phân chia vào các phòng ban, các cấp độ khác nhau. Tiếp đó là công ty tôi sẽ liên kết các nhu cầu và mong đợi này vào các mục tiêu của công ty này, của các phòng ban. Cứ thế hàng tháng, hàng quý, hàng năm theo dõi nó, cố gắng hoàn thành các mục tiêu, hay cũng chính đó là để thỏa mãn khách hàng. Ví dụ đi được không? Ví dụ như khách hàng muốn giao hàng đúng hạn chẳng hạn, thì chúng tôi sẽ xác định công ty phải quản lý thời gian giao hàng để đáp ứng nhu cầu này. Bộ phận quản lý sản xuất sẽ nhận nhiệm vụ làm cái việc này. Trong đó các KPI của phòng sản xuất sẽ phải thêm KPI về việc kiểm soát giao hàng đúng hạn. Sẽ lập target mục tiêu rõ ràng, đó là khoảng 90% chẳng hạn. Cứ thế hàng tháng theo dõi, nếu đạt được trên 90% thì tốt. Còn nếu dưới 90% thì phải đưa ra nguyên nhân này, rồi correction hoặc thậm chí phải làm corrective action để nhằm nâng cao tỷ lệ giao hàng đúng hạn. Tức có nghĩa là luôn hướng về khách hàng, luôn muốn thỏa mãn yêu cầu của Customer Focus của ISO.
Ngoài cách này ra thì công ty tôi cũng áp dụng cái nguyên tắc này vào điều khoản 8.2 của ISO 9001. Khi đàm phán xác định các yêu cầu của khách hàng thì chúng tôi lúc nào cũng hướng về khách hàng, các nhu cầu nguyện vọng của họ là gì này, làm thế nào để vừa thỏa mãn khách hàng này, lại phù hợp với điều kiện của công ty. Thêm nữa là tất cả các quá trình này, các khâu từ phát triển, thiết kế, sản xuất, kiểm tra chất lượng này thì cuối cùng cũng đều phải là đảm bảo giao cho khách hàng những sản phẩm tốt và đúng yêu cầu của khách hàng. Còn gì nữa không? Còn chứ, với điều khoản 9.2 của ISO 9001 ấy, khi làm cái điều khoản này ấy, công ty tôi hàng tháng sẽ đo lường sự hài lòng của khách hàng bằng các cuộc khảo sát, cuộc điện thoại trực tiếp. Nếu điểm thấp thì chúng tôi sẽ đưa ra các hành động corrective action ngay. Đấy là một số hành động và phương pháp ví dụ từ công ty tôi để cho tổ chức và công ty bạn có thể học theo, áp dụng theo làm sao cho thỏa mãn cái nguyên tắc Customer Focus này. Nếu áp dụng tốt cái nguyên tắc hướng vào khách hàng cho toàn bộ hệ thống quản lý chất lượng của bạn ấy và duy trì nó thường xuyên ấy, chắc chắn công ty bạn sẽ có nhiều lợi ích. Vậy là mình đã nói về nguyên tắc đầu tiên Customer Focus hướng vào khách hàng cho các bạn rồi. Mình đã trao đổi về định nghĩa nó theo ISO 9000 là gì này, cụ thể nội dung nó ra sao này, tác dụng của hướng vào khách hàng như thế nào. Và quan trọng ở cuối video mình đã chia sẻ về cái cách áp dụng nguyên tắc này ở nhà máy công ty mình. Các bạn có thể học theo. Video sau mình sẽ nói về tiếp tục 6 nguyên tắc tiếp theo của ISO. Đó là leadership này, sự tham gia của mọi người, cải tiến vân vân. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never